Hồi 1, vua xây loa thành, yêu ma cản trở. Chuyện kể rằng, sau khi vị vua Hùng thứ 18 nhường ngôi, Thục Phán dời đô về Phong Khê, xưng là An Dương Vương, lập nên nước Âu Lạc. Vùng đất Phong Khê khi ấy là một đồng bằng trù phú, nhưng cũng đầy hiểm địa. Đứng trên một gò đất cao, An Dương Vương đưa mắt nhìn ra bốn phía. Gió đồng bằng thổi tung vạt áo bào của ngài. Ngài không chỉ muốn một kinh đô, bất cứ vị vua nào cũng có thể xây một kinh đô. Ngài muốn một pháo đài. Trong tâm trí, nhà vua đã mường tượng ra nó, một tòa thành kiên cố nhất, với những bức tường thành cao sừng sững và những vòng hào sâu thẳm. Một pháo đài có thể che chở cho trăm ngàn dân chúng Âu Lạc khỏi bất cứ kẻ thù nào. Và thế là một khát vọng vĩ đại đã được ban bố. Cả Phong Khê biến thành một đại công trường, hàng vạn quân lính, dân phu hừng hực khí thế, gồng mình dưới nắng gắt, tiếng hò vang dội, tiếng búa đập vào cọc tre, tiếng đất đá được nện xuống chắc nịch. Những tấm lưng trần thấm đẫm mồ hôi cùng với hàng vạn hy vọng lấp lánh trong mọi ánh mắt. Chỉ trong vài tuần, một bức tường thành khổng lồ bằng đất nện đã vươn cao, uy nghiêm và sừng sững. An Dương Vương đích thân đi thị sát, ngài hài lòng gật đầu. Nhưng rồi một sự lạ xảy ra. Đêm đó, màn sương lạnh từ con sông gần đó trườn vào, đặc quánh, gió ngừng thổi. Cả công trường rộng lớn chìm vào một sự im lặng đáng sợ. Một người lính gác trẻ tuổi co tấm áo rơm, dụi mắt. Anh ta thì thầm với người bên cạnh. Này, ngươi có thấy, đêm nay im ắng quá không? Người lính già chưa kịp trả lời thì nó bắt đầu. Một tiếng gió rít lên, nhưng không phải là tiếng gió của đồng bằng. Đây là một tiếng rít ai oán, lạnh buốt, như len lỏi từ dưới lòng đất lên. Người lính trẻ run rẩy, giơ ngọn giáo. Cái gì thế? Rồi, từ phía chân núi thất diệu xa xa, những âm thanh khác vọng lại. Đầu tiên là tiếng trống trận dồn dập, rồi tiếng la hét, tiếng kim khí va vào nhau, và kinh khủng, nhất là tiếng của hàng ngàn con ngựa đang phi. Hai người lính gác mặt cát không còn giọt máu. Âm binh, là âm binh, chúng đang tấn công. Một tiếng ầm long trời lở đất vang lên. Bức tường thành, niềm kiêu hãnh của họ ban chiều, bỗng rung chuyển dữ dội. Đất đá vỡ vụn, lăn xuống như thác lũ. Tiếng gào thét man dại của đám âm binh dường như đang reo hò chiến thắng. Sáng hôm sau, ánh mặt trời đầu tiên chiếu rọi một cảnh tượng tan hoang. Bức tường thành sừng sững hôm qua, giờ chỉ là một đống đất đá ngổn ngang. Công sức của vạn người, mồ hôi và hy vọng của họ đã tan thành mây khói chỉ trong một đêm. An Dương Vương đứng lặng trước đống đổ nát, gương mặt ngài cứng lại, hai bàn tay siết chặt chuôi kiếm. Báo cáo, Một viên tướng già run rẩy quỳ xuống, không dám ngẩng đầu. tâu bệ hạ, thành đã sụp đổ hoàn toàn. Lính gác nói, đêm qua. Sau đó, vị lão tướng lại không dám nói tiếp mà ngập ngừng. An Dương Vương giận dữ và gầm lên. Nói, Vị lão tướng vội vàng thưa, giọng đầy run rẩy. họ nghe thấy tiếng âm binh, thưa bệ hạ. Cả triều thần im phăng phắc, chữ âm binh như một tảng đá đè nặng lên không khí. Nhưng vua là vua, ngài không thể lùi bước. Vô lý, chỉ là lời đồn nhảm. Hôm nay, tiếp tục xây lại. Xây cao hơn, chắc hơn. Họ lại xây, họ xây bằng sự kiên định, nhưng trong lòng đã bắt đầu gieo rắc nỗi sợ hãi. Và đêm đó, mọi thứ lặp lại, tiếng gió rít, tiếng quân reo, tiếng thành sụp đổ. Và cứ thế, ngày này qua ngày khác, quân lính hì hục đắp đất xây thành lên cao đến đâu, thì ngay đêm hôm đó, đống đất ấy lại trở về con số 0. Công sức đổ sông đổ biển, lòng quân hoang mang tột độ. Đêm đó, An Dương Vương không ngủ, ngài đứng một mình trong trướng, nhìn ra bóng đêm mịt mùng và tự vấn. Lẽ nào đất này không muốn ta trị vì? Lẽ nào khát vọng xây thành giữ nước của ta lại trái ý trời, hay kinh động đến quỷ thần phương nào? Nỗi lo lắng của nhà vua đã lên đến đỉnh điểm. Ngài biết, đại nghiệp này, nếu chỉ dựa vào sức người, sẽ không bao giờ thành. Sáng hôm sau, vua bước ra khỏi trướng gương mặt hốc hác, nhưng ánh mắt đã trở nên kiên định. Ngài ra một mệnh lệnh cuối cùng. Truyền lệnh, lập đàn tế trời đất ngay tại khu đất này. Ta muốn cầu xin thần linh giúp đỡ. Một đàn tế lớn được lập nên. An Dương Vương trong bộ lễ phục trang trọng, tự mình thắp nén, nhang ngài quỳ xuống, ngửa mặt lên trời, giọng nói vang vọng, khẩn thiết. Cúi lạy trời đất, cúi lạy các vị thần linh. Con là Thục Phán, đang gánh vác trọng trách dựng nước. Nếu lòng thành của con là đúng, xin hãy rủ lòng thương, giúp con diệt trừ yêu quái, hoàn thành đại nghiệp, che chở cho muôn dân.
Khói hương nghi ngút bay lên, hòa vào mây trời. Cả công trường rộng lớn im phăng phắc, nín thở chờ đợi một sự ứng nghiệm. Hồi 2, lòng vua cảm thiên, rùa thần hiện thân. Đã nhiều ngày trôi qua kể từ buổi lập đàn. Lời cầu khẩn tha thiết của An Dương Vương dường như tan biến vào mây trời, không một lời hồi đáp. Công trường vẫn ngưng trệ, đống đất đá đổ nát vẫn nằm đó như một vết thương treo ngươi. Quân và dân tuy không nói ra, nhưng nhuệ khí của họ cũng không còn như lúc đầu. An Dương Vương dù kiên định, nhưng nỗi lo lắng trong lòng ngày một lớn. Ngài tự hỏi, Lẽ nào trời đất thực sự đã bỏ rơi ta? Lẽ nào khát vọng này là sai lầm? hôm ấy là mồng 7 tháng 3, vua ngự thuyền rồng, một là để tuần thị sông ngòi, hai là để tìm kiếm sự bình tâm sau những đêm suy nghĩ và lo lắng cho việc xây thành. Bầu trời lúc ấy quang đãng, mặt nước êm ả một màu ngọc bích. Đang lúc lòng vua triểu nặng, thì bầu trời bỗng nổi gió. Mặt sông, vốn đang phẳng lặng như gương, đột nhiên cuộn sóng dữ dội. Chiếc thuyền rồng bắt đầu chao đảo. Một tên lính gác hoảng hốt. Bệ hạ, coi chừng, sóng, trên sông sao lại có sóng? Ngay giữa dòng, một xoáy nước khổng lồ, rộng bằng cả một sân đình, bắt đầu hình thành. Nước sủi bọt trắng xóa, xoay tít như một mũi khoan khổng lồ đang chọc thẳng xuống lòng sông. Quân lính trên thuyền mặt tái mét, vội vã chèo thuyền tránh xa. Bệ hạ, nguy hiểm, chúng ta phải vào bờ. Nhưng An Dương Vương lại làm một hành động kỳ lạ. Ngài xua tay, ra hiệu cho họ dừng lại. Đôi mắt Ngài dán chặt vào tâm xoáy nước. Ngài có một cảm giác mãnh liệt rằng, thứ Ngài đang chờ đợi, đang ở ngay kia. Và rồi, từ giữa xoáy nước, một khói đen khổng lồ từ từ trồi lên. Nước chảy ròng ròng trên một cái mai rùa to bằng cả một gian nhà, lấp lánh ánh vàng rực rỡ dưới nắng. Con rùa vàng ngẩng cái đầu cổ kính, to như một tảng đá, hướng về phía thuyền vua. Đôi mắt Ngài sáng, sâu thẳm và đầy trí tuệ, nhìn thẳng vào An Dương Vương. Tất cả quân lính trên thuyền đều kinh hãi tột độ. Họ quỳ rạp xuống, không dám nhìn, không dám thở mạnh. An Dương Vương cũng sững sờ, nhưng Ngài không sợ. Trong ánh mắt của sinh vật vĩ đại kia, Ngài không thấy sự đe dọa. Bỗng một tiếng nói vang lên, vừa cổ xưa vừa uy nghiêm. Ta biết nỗi lo của bệ hạ. Đừng nản lòng, ta đến đây để giúp người. An Dương Vương bừng tỉnh khỏi sự kinh ngạc. Ngài nhận ra, đây chính là thần linh mà mình hằng cầu khẩn. Vua vội vã bước lên mũi thuyền, chắp tay vái dài, giọng nói vẫn còn rung lên vì xúc động. Thần linh hiển hiện, xin thần linh chỉ giáo cho kẻ bề tôi này. Xin thần cho biết quý danh. Con rùa vàng khổng lồ gật đầu một cách chậm rãi. Bệ hạ có thể gọi ta là Thanh Giang sứ giả. Sứ Thanh Giang, An Dương Vương lặp lại. ta đã thấu lòng thành của người. Sở dĩ thành xây mãi không xong là vì có yêu ma quấy phá. An Dương Vương giật mình. Ngài nhớ lại những tiếng quân reo, ngựa hí trong đêm. Yêu ma, xin thần sứ nói rõ, đó là loại yêu ma nào mà có thể phá hoại công trình vĩ đại như vậy? Thần Kim Quy nhìn về phía ngọn núi Thất Diệu ở xa xa. Ở ngọn núi đó, có một con gà trắng sống ngàn năm đã thành tinh. Nó chính là Bạch Kê Tinh. Nó tụ tập hồn ma của những nhạc công triều cũ chết uất ức, đêm đêm dùng yêu thuật, biến thành âm binh để phá hoại công trình của người. Chỉ cần trừ được nó, thành ắt sẽ xong. An Dương Vương nghe đến đây, ánh mắt từ lo lắng biến thành kiên quyết. Ngài đã biết được nguyên nhân và Ngài cũng có thêm một vị thần tương trợ. Ngài cúi đầu thật sâu, bái tạ và nói. Xin thần sứ ra tay cứu giúp dân nước Âu Lạc. Hồi 3, diệt Bạch Kê Tinh, loa thành xây xong. Ngay khi thuyền rồng vừa cập bến, An Dương Vương bước lên bờ, dáng vẻ lo lắng, bất lực của những ngày trước đã hoàn toàn biến mất. Thay vào đó là một sự quyết đoán sắt đá. Ngài biết mình phải làm gì. Ngài rút kiếm ra khỏi vỏ, chỉ thẳng về phía núi Thất Diệu. Tất cả quân tinh nhuệ nhất, theo ta. Nhưng trước khi xuất phát, Ngài quay lại, nhìn về phía thần Kim Quy vẫn còn ở dưới mặt nước, chắp tay vái. Xin thần dẫn đường cho chúng con. Thần Kim Quy gật đầu. Một cảnh tượng phi thường diễn ra trước mắt vạn quân. Thân hình vĩ đại của Quy Thần từ từ nhấc lên khỏi mặt nước, không gây một gợn sóng. Nước chảy ròng ròng trên chiếc mai vàng óng. Thần Kim Quy to bằng cả một gian nhà, bắt đầu bay lơ lửng trên không trung, tỏa ra một vầng hào quang ấm áp mà uy nghiêm. Toàn bộ quân lính sững sờ, rồi bừng tỉnh, đồng loạt quỳ rạp xuống. Nỗi sợ hãi yêu ma trong họ lập tức tan biến,
chỉ còn lại lòng sùng kính và một khí thế hừng hực. Thần Kim Quy bay chậm rãi, dẫn đầu đoàn quân. Ngài không bay cao, chỉ lơ lửng trên ngọn cây, như một ngọn hải đăng bằng vàng rực rỡ, dẫn lối cho nhà vua. Ngọn núi Thất Diệu, vốn là một ngọn núi hiền hòa, giờ đây hiện ra đầy u ám. Không khí bao trùm dưới chân núi lạnh lẽo đến kỳ lạ. Cây cối đứng im lìm, hoàn toàn không có lấy một tiếng chim hay động vật nào. Nhưng đoàn quân đi theo ánh hào quang của thần, không một chút run sợ. Khi đến một khu đất rậm rạp dưới chân núi, thần Kim Quy dừng lại, lơ lửng ngay trên một điểm. Giọng nói của Quy Thần vang vọng, đầy quyền năng. Chính là nơi này. Yêu khí tụ lại ở đây. Hãy đào sâu xuống. An Dương Vương không một giây do dự. Đào. Hàng trăm lưỡi cuốc, xẻng lập tức bổ xuống. Đất đá bay lên. Họ đào qua lớp đất mặt, qua lớp rễ cây chằng chịt. Họ đào trong một sự im lặng căng thẳng. Họ đào mãi, cho đến khi một người lính hét lên. Bẩm, có vật cứng. Không, không phải đá. Mọi người xúm lại. Họ bới đất ra, để lộ một cái miệng hang tối om, bị che giấu bởi yêu thuật. Một luồng khí hôi thối, ẩm mốc từ dưới hang sộc thẳng lên. Đuốc đâu? Xuống dưới. An Dương Vương tự mình cầm một ngọn đuốc, dẫn đầu. Dưới ánh đuốc lập lòe, một cảnh tượng rùng rợn hiện ra. Đó là một cái hang rộng, và nằm chính giữa, là một bộ xương trắng héo, to lớn dị thường, mang hình thù của một con gà trống. Nó to bằng một con trâu mộng. Một người lính run rẩy. Bạch Kê Tinh, là nó. Và vứt ngổn ngang xung quanh bộ xương, là hàng trăm nhạc cụ cổ đã mục nát. Trống đồng, chiên, phách, đàn, hóa ra, tiếng âm binh, tiếng quân reo, ngựa hí mà họ nghe thấy mỗi đêm, chính là từ những thứ này, do con gà tinh điều khiển. Ánh mắt An Dương Vương lóe lên giận dữ. Hóa ra chỉ là đám yêu tà này mà dám cản trở đại nghiệp của ta, làm hao tổn sức dân của ta. Ngài không đợi một giây. Mang tất cả lên, mang bộ xương và đám nhạc cụ ma quái này lên. Đốt không chừa một mảnh. Một giàn thiêu lớn được dựng lên. Khi ngọn lửa bùng lên, bộ xương gà khổng lồ và đám nhạc cụ mục nát bắt đầu cháy. Ngọn lửa bốc lên màu xanh lè, và từ trong lửa, vẳng ra những tiếng la hét ai oán, tiếng rít gào mang dại cuối cùng trước khi bị thiêu rụi. An Dương Vương đứng nhìn cho đến khi ngọn lửa tắt. Ngài ra lệnh lấy toàn bộ tro tàn, mang ra ngã Ba Sông, rắc xuống và làm phép trấn yểm vĩnh viễn. Đêm đó, lần đầu tiên sau nhiều tháng, Phong Khê chìm trong một sự yên bình tuyệt đối. Không một tiếng gió rít, không một tiếng âm binh. Yêu ma đã bị tiêu trừ. An Dương Vương thở phào nhẹ nhõm. Ngài đến bên bờ sông, nơi thần Kim Quy đang ngự vái tạ. Ơn thần, đại nghiệp có thể tiếp tục. Nhưng thần Kim Quy chưa rời đi. Thần nói, Ta sẽ ở lại giúp bệ hạ hoàn thành công trình này. Một tòa thành bình thường không thể chống lại kẻ thù. Nó phải là một tòa thành đặc biệt, một thần tích. ngày hôm sau, thần Kim Quy đích hiện thân trên bãi đất trống hùng vĩ để xây thành. Ngài chậm rãi bò quanh khu đất, lượn thành một vòng, rồi lại lượn vòng thứ hai, vòng thứ ba. Thần đi đến đâu, đất luống theo đến đó, tạo thành một đường cong xoáy trôn ốc kỳ ảo. Bệ hạ, cứ theo dấu chân của ta mà xây. Lòng quân phấn khởi, nỗi sợ đã tan biến, thay bằng một niềm tin mãnh liệt. Hàng vạn người lại cùng nhau xây thành, lần này còn hăng hái gấp bội. Phép lạ xảy ra, với yêu ma đã diệt, và bản vẽ của thần, thành xây lên vun vút. Chỉ trong nửa tháng, một tòa thành kỳ vĩ, độc nhất vô nhị đã mọc lên. Không phải một vòng, mà là 9 vòng xoáy theo hình trôn ốc. Tường thành cao, hào sâu, ụ pháo kiên cố. Người ta gọi đó là loa thành hay thành cổ loa. Hồi 4, thần quy từ biệt, vua lo giặc Bắc. Loa thành đã đứng đó. 9 vòng thành xoáy trôn ốc sừng sững, kiêu hãnh dưới ánh mặt trời. Niềm vui và sự tự hào lan tỏa khắp quân dân. An Dương Vương đứng trên vòng thành cao nhất, bàn tay đặt lên lớp đất nện đã khô cứng như đá, lòng ngập tràn một sự cảm kích vô biên. Ngài nghĩ thầm, Công trình vĩ đại này, nếu không có thần, vạn năm cũng không thành. Ngài biết, đã đến lúc phải nói lời cảm tạ. An Dương Vương long bào chỉnh tề, bước xuống bến sông, nơi thần Kim Quy vẫn đang ngự mình dưới làn nước trong. Ngài chưa kịp cất lời, thần Kim Quy đã cất tiếng nói uy nghiêm, vang vọng. Bệ hạ, thành đã xong, yêu đã diệt, sứ mệnh của ta tại đây đã hoàn thành. An Dương Vương sững lại, niềm vui vô bờ bến khi nãy bỗng chợt tắt, thay vào đó là một cảm giác hụt hẫng, trống rỗng. Thần đi,
Nhanh vậy sao? Thành vừa xây xong, thần đã định rời đi rồi. Nhưng ngài lập tức trấn tĩnh. Thần là thần, đến rồi đi là lẽ vô thường. Ngài là vua, vua phải giữ lễ nghĩa. An Dương Vương vội vã cúi đầu, một cái cúi đầu sâu nhất, mang theo ơn nghĩa của cả một dân tộc. Ngài nhìn thẳng vào thần rùa vàng, giọng nói vững chãi dù trĩu nặng ưu tư. Thần Kim Quy, công của thần giúp Âu Lạc dựng thành, diệt yêu quái, con xin tạc dạ. Nhưng Ngài dừng lại, ánh mắt hướng về phía bắc xa xăm, nơi hiểm họa luôn rình rập. thành này là để chống lại tà ma. Nay tà ma đã diệt, nhưng lòng con vẫn canh cánh một mối lo khác, một mối lo của con người. Giọng ngài đánh lại, mang theo cái nhìn của một vị vua gánh vác sơn hà. Triệu Đà ở phương Bắc, tham vọng không đáy. Quân Nam Việt như hổ đói. Sức người của Âu Lạc có thể chống cự, nhưng để giữ được nền độc lập lâu dài trước một đế chế hùng mạnh, e rằng thành Cổ Loa vẫn là chưa đủ. An Dương Vương quay lại, cúi đầu một cách kính trọng. Con không dám giữ thần ở lại cõi trần. Nhưng trước khi thần đi, xin thần chỉ cho con một phương kế để giữ nước. Xin thần soi sáng. Hồi năm, trao móng thần lẫy, chế nỏ thần cơ. Câu hỏi của nhà vua treo lơ lửng, nặng trĩu. Gió trên mặt sông bỗng ngừng hẳn. Tòa loa thành hùng vĩ phía sau dường như cũng như nín thở. An Dương Vương nhìn thần Kim Quy, lòng có chút phập phồng. Thần Kim Quy im lặng, đôi mắt cổ xưa của thần nhìn xoáy vào An Dương Vương. Một lúc lâu sau, thần rùa vàng mới cất tiếng, âm thanh vang vọng như sấm rền dưới mặt nước, nhưng lần này lại mang một sự trân trọng rõ rệt. Người đã nhìn ra, An Dương Vương cảm thấy lòng ngực nhẹ đi một chút. mối lo của ngươi không phải là sự sợ hãi, mà là sự lo xa. Đó là mối lo chính đáng của một vị vua gánh vác sơn hà. Thần Kim Quy tiếp tục, giọng đầy uy lực. Ta giúp ngươi dựng thành, diệt yêu ma, đó là việc của thần. Nhưng chống lại tham vọng của con người, đó là việc của vua. Ta không thể ở lại cõi trần để can thiệp vào chiến tranh của nhân loại. Mỗi thế giới có quy luật của nó. Nghe đến đây, lòng An Dương Vương chợt trùng xuống. Ngài hiểu điều đó. Nhưng Chỉ một chữ, nhưng của thần cũng đủ khiến nhà vua tập trung trở lại. vận mệnh của Âu Lạc phải do người Âu Lạc quyết định. Ngươi đã xin một phương kế và một vật báu. Ta sẽ cho ngươi cả hai. Dứt lời, thần Kim Quy từ từ nhấc một chiếc chân đồ sộ của mình lên khỏi mặt nước. An Dương Vương nín thở. Một cảnh tượng kỳ vĩ diễn ra. Một trong những chiếc móng vuốt sắc nhọn, óng ánh sắc vàng đồng của thần bỗng rực sáng và tự động tách ra, một cách chậm rãi, không một giọt máu. Nó không rơi xuống, mà lơ lửng trong không trung, tỏa ra một luồng linh khí ấm áp, xua tan cái lạnh của gió sông. Chiếc móng từ từ bay về phía An Dương Vương, dừng lại ngay trước ngực ngài. Nhà vua sững sờ, ngài nhận ra đây không chỉ là một vật thể, đây là một phần sinh mệnh, một phần linh khí ngàn năm của thần. Đây là một móng của ta. Nó không phải là một vũ khí, nhưng ngươi có thể dùng nó để làm khí linh cho vũ khí. Giọng thần Kim Quy đầy chỉ dẫn. Bệ hạ hãy mang móng này về, tìm người thợ rèn tài hoa nhất của ngươi, bảo ông ta dùng nó làm một cái lẫy nỏ. Gắn móng của ta vào, nỏ thần sẽ giúp bệ hạ đánh bại mọi kẻ thù. Đó là vật báu và cũng là phương kế ngươi tìm. An Dương Vương cẩn trọng đưa hai tay, run run, nhưng đầy kiên định, đón lấy chiếc móng. Hơi ấm từ nó lan tỏa khắp cơ thể. Ngài cảm nhận được sức mạnh cuồn cuộn bên trong nó. Ngài ngẩng lên, định nói lời tạ ơn lần nữa, nhưng thần Kim Quy đã nghiêm mặt, cất lên lời cảnh báo quan trọng nhất. Giọng thần không còn uy nghiêm, mà trầm xuống, mang sức nặng của một lời tiên tri. Vũ khí đã có, nhưng hãy nhớ cho kỹ điều này. Thần nhìn thẳng vào mắt An Dương Vương, gằn từng chữ. Cơ đồ phải do chính mình giữ, vũ khí chỉ là vật trợ giúp. Lời dặn ấy như một mũi tên găm thẳng vào tâm trí nhà vua. Cơ đồ phải do chính mình giữ. Ngài khắc cốt ghi tâm. Nói xong lời cảnh báo, thần Kim Quy không nói thêm nữa. Thần nhìn An Dương Vương lần cuối, rồi từ từ chìm sâu xuống dòng sông Cái. Mặt nước nổi sóng bạc, rồi dần trở lại phẳng lặng. An Dương Vương đứng lặng bên bờ sông, tay nắm chặt chiếc móng rùa thần. Ngài quay gót trở về thành. Ngay lập tức, nhà vua cho triệu kiến vị tướng tài hoa nhất của mình, người giỏi nhất về cơ khí và chế tạo, tướng quân Cao Lỗ. Nhận lệnh vua và móng thần, Cao Lỗ dốc hết tâm huyết, ngày đêm nghiên cứu. Không lâu sau, ông đã chế tạo thành công một cây nỏ vĩ đại, với chiếc lẫy thần kỳ, chính là móng của thần Kim Quy. Cây nỏ được đặt tên Linh Quang Thần Cơ.
Tương truyền, chỉ cần gạt lẫy một lần, hàng ngàn mũi tên đồng có thể xuyên qua mây, bay đi tiêu diệt hàng vạn quân thù. Lời kết vũ khí và lòng người. Và thế là, câu chuyện về nỏ thần bắt đầu. Đúng như lời thần Kim Quy, linh quan thần cơ đã trở thành lá chắn thép bảo vệ cho nước Âu Lạc, non trẻ. Quân Triệu Đà, vốn quen thói hung hãn, đã nhiều lần kéo quân sang xâm lược. Nhưng chúng không thể nào vượt qua được bức tường thành cổ loa 9 vòng kiên cố, và càng không thể sống sót qua cơn mưa tên đồng bách phát bách trúng của nỏ thần. Mỗi lần Triệu Đà tiến quân, là một lần y thảm bại rút về. Uy danh của nỏ thần và thành cổ loa vang dội khắp nơi. An Dương Vương, từ một vị vua lo lắng, đã có thể kê cao gối ngủ yên. Nỏ thần, vì vậy, đã vượt xa khỏi ý nghĩa của một vũ khí thông thường. Nó không chỉ là một cái máy giết người. Nó là biểu tượng cho sức mạnh quân sự hùng hậu của Âu Lạc. Nó là sự kết tinh hoàn hảo giữa thần, đó là linh khí ngàn năm trong móng của Kim Quy, và người, đó là trí tuệ, tài hoa của tướng quân Cao Lỗ. Nó đại diện cho khát vọng tự chủ về công nghệ quốc phòng, một khát vọng vẫn còn cháy bỏng cho đến ngàn đời sau. Sở hữu nỏ thần, An Dương Vương sở hữu một sự răn đe chiến lược, một thứ vũ khí thay đổi cuộc chơi, khiến kẻ thù phương Bắc, dù thèm khát đến đâu cũng phải chùn bước. Nhưng trong toàn bộ câu chuyện huy hoàng ấy, chi tiết đắt giá nhất, nặng ký nhất, lại không phải là chiếc lẫy nỏ vàng óng. Chi tiết đắt giá nhất, chính là lời cảnh báo cuối cùng của thần Kim Quy, lời dặn mà sức nặng của nó vượt xa mọi thứ vũ khí. Cơ đồ phải do chính mình giữ, vũ khí chỉ là vật trợ giúp. Lời dặn ấy cảnh báo điều gì? Nó cảnh báo về sự chủ quan. Nó cảnh báo về sự ỷ lại. Vũ khí dù mạnh đến đâu, dù thần thánh đến đâu, cũng chỉ là một vật vô tri nằm trong tay người. Nó không có cảm xúc, không có lòng trung thành. Nó có thể bị đánh cắp, có thể bị vô hiệu hóa. Kẻ quyết định thắng hay thua, mất hay còn, vinh hay nhục, cuối cùng không phải là cây nỏ, mà chính là lòng người. Và bi kịch thay, chính An Dương Vương, người đã từng rất lo xa, sau này, vì quá tin vào nỏ thần, lại dần dần quên mất lời cảnh báo sinh tử ấy. Ngài đã lơ là cảnh giác, Ngài tin vào hòa bình giả tạo mà Triệu Đà đưa ra. Và đó, chính là mầm móng cho bi kịch Mỹ Châu, Trọng Thủy, bi kịch của một tình yêu mù quáng đặt trên sự phản bội. Và cuối cùng, là bi kịch mất nước đau đớn, bi kịch của một vị vua phải tuốt gươm chém con gái mình, trước khi chìm xuống đáy biển.